Cách xây dựng một tâm trí mạnh mẽ đến mức gây sợ hãi cho người khác. Nietzsche. Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao tâm trí mình cứ quay cuồng khi thế giới trở nên tĩnh lặng? Tại sao những suy nghĩ nhất định lại ám ảnh bạn vào ban đêm? Hay tại sao bạn càng tỉnh thức, thế giới xung quanh lại càng cảm thấy bị đe dọa bởi sự rõ ràng của bạn? Đến một thời điểm trong đời, việc suy nghĩ sâu sắc không còn là một đức tính nữa mà bắt đầu cảm thấy giống như một sự nổi loạn. Đột nhiên, sự im lặng của bạn trở nên khó chịu. Những câu hỏi của bạn gây gián đoạn. Chính sự hiện diện của bạn từng bị phớt lờ, giờ đây lại gây bất an. Liệu có thể nào điều bạn nghĩ là gánh nặng của mình, việc suy nghĩ quá nhiều liên tục, sự từ chối, chấp nhận một cách mù quáng, thực ra lại là sức mạnh lớn nhất của bạn? Friedrich Nietzsche từng nói, người có cái vì sao để sống thì có thể chịu đựng hầu hết mọi cái như thế nào. Nhưng ông cũng cảnh báo chúng ta, người ta vẫn phải có sự hỗn loạn bên trong để sinh ra một ngôi sao nhảy múa. Nhưng điều gì xảy ra khi sự hỗn loạn đó không chỉ còn ở bên trong nữa? Điều gì xảy ra khi sự chuyển hóa nội tâm của bạn bắt đầu làm rung chuyển chính cấu trúc xung quanh bạn? Bài viết này không dành cho những người tìm kiếm sự thoải mái. Nó dành cho những người khao khát sự thật, bất kể nó tàn khốc đến đâu. Nó không phải là về việc tìm kiếm sự bình yên, ít nhất không phải là loại được bán trong những gói hàng xinh xắn. Nó là về việc tìm thấy chính mình, thô ráp và không bị lọc bên dưới mọi thứ bạn được bảo phải trở thành. Bạn sẽ không tìm thấy câu trả lời dễ dàng ở đây. Điều bạn sẽ tìm thấy là một cuộc đối đầu với những suy nghĩ, nỗi sợ hãi và giọng nói thầm lặng đã, thì thầm, hẳn phải có điều gì đó hơn thế này. Nếu bạn vẫn đang xem, điều đó có nghĩa là một phần của bạn đã bắt đầu thức tỉnh. Và sự thức tỉnh đó, dù đôi khi cô đơn, là thiêng liêng. Bởi vì một tâm trí thực sự mạnh mẽ không được định hình bởi sự thoải mái. Nó được rèn giũa trong sự cô độc, trong sự đổ vỡ, trong quyết định đáng sợ là tiếp tục suy nghĩ, ngay cả khi điều đó khiến bạn phải trả giá bằng mọi thứ. Lúc đầu, nó cảm thấy khó chịu, bạn không thể giải thích rõ ràng. Nhưng những cuộc trò chuyện từng cảm thấy vô hại, giờ lại cảm thấy trống rỗng. Nụ cười xung quanh bạn dường như gượng ép. Những mục tiêu mà mọi người theo đuổi đột nhiên trông giống như những chiếc lồng được ngụy trang thành giấc mơ. Bạn bắt đầu nhìn thấu mọi thứ, không phải vì bạn muốn, mà vì bạn không thể làm khác được nữa. Và đó là cách nó bắt đầu. Sự chuyển hóa không bao giờ tự thông báo một cách lịch sự. Nó không gõ cửa và hỏi liệu có phải là thời điểm tốt không. Nó xông vào, nó phá hỏng kế hoạch của bạn. Nó lật tấm gương về phía bạn và buộc bạn phải nhìn, thực sự nhìn, không phải vào chiếc mặt nạ bạn đeo để thuộc về, mà vào bản thể bạn đã chôn vùi để sinh tồn. Nietzsche đã hiểu sâu sắc điều này. Ông không lãng mạn hóa sự đau khổ, nhưng ông tin vào sự cần thiết của nó, bởi vì có một loại trí tuệ không thể được dạy trong sách vở hay bài giảng hay video tự giúp đỡ. Đó là loại trí tuệ chỉ trỗi dậy sau khi bạn đã đứng một mình trong đống đổ nát của chính mình, nghi ngờ mọi thứ, ngay cả giọng nói của chính bạn. Hỗn loạn, theo nghĩa này, không phải là cơn bão hủy hoại bạn. Nó là trận động đất giải phóng bạn khỏi nhà tù mà bạn thậm chí không biết mình đang ở trong đó. Hầu hết mọi người đều sợ hãi sự hỗn loạn. Họ sẽ làm bất cứ điều gì để tránh nó. Phân tâm bằng màn hình, chết chìm trong tiếng ồn, theo đuổi những thú vui nông cạn làm tê liệt nhưng không bao giờ chữa lành. Họ không muốn cảm nhận sâu sắc, họ muốn sự giải thoát, họ muốn sự im lặng, không phải loại chữa lành mà là loại che giấu. Nhưng bạn bắt đầu đặt những câu hỏi khác. Bạn bắt đầu tự hỏi tại sao mọi thứ cảm thấy sai ngay cả khi chúng trông có vẻ đúng. Bạn ngừng chấp nhận những câu trả lời vừa vặn trong những chiếc hộp gọn gàng. Và điều đó là nguy hiểm, không chỉ đối với bạn mà đối với tất cả mọi người xung quanh bạn. Bởi vì khi một người thức tỉnh, nó thách thức giấc ngủ của những người khác. Sự chuyển hóa của bạn giơ một tấm gương lên cho những người chưa sẵn sàng nhìn, và họ sẽ không cảm ơn bạn vì điều đó. Họ sẽ gọi bạn là khó khăn, mãnh liệt, kịch tính. Họ sẽ nói bạn đã thay đổi, như thể đó là một tội ác. Nhưng điều họ thực sự muốn nói là bạn không còn giả vờ nữa, và điều đó khiến tôi khó chịu. Có một thỏa thuận im lặng mà xã hội phát triển dựa trên nó. Hãy ở trong giới hạn, hãy tuân theo kịch bản, đừng bắt mọi người suy nghĩ quá nhiều. Khoảnh khắc bạn bước ra ngoài điều đó, khi bạn dám đặt câu hỏi, suy ngẫm, từ chối, chính sự hiện diện của bạn trở nên mang tính lật đổ. Và đó là nơi nỗi đau bắt đầu. Bạn mất những người bạn yêu, không phải luôn luôn thông qua những cuộc cãi vã hay lời nói cuối cùng, mà thông qua khoảng cách, thông qua sự vắng mặt, thông qua sự tan rã chậm chạp của những gì từng kết nối bạn. Nó đau vì bạn đã yêu họ, vì bạn nghĩ họ yêu bạn. Nhưng điều họ yêu là phiên bản của bạn không làm rung chuyển con thuyền. Khi bạn thay đổi, bạn phá vỡ phép thuật, và nhiều người thà oán giận bạn còn hơn là thức tỉnh bên cạnh bạn. Tuy nhiên,
Nietzsche sẽ khăng khăng, hãy tiếp tục ngay cả khi con đường thu hẹp lại, ngay cả khi sự im lặng trở nên không thể chịu đựng được, ngay cả khi bạn nghi ngờ liệu con đường nhận thức này có đáng giá hay không. Bởi vì đó là nỗi áp suất, đó là khoảnh khắc cái tôi cũ chết đi, và ở vị trí của nó, một điều gì đó mới bắt đầu hình thành. Không phải điều gì đó đẹp hơn hay dễ mến hơn, mà là điều gì đó thực. Đó là sự khởi đầu của sức mạnh, không phải sức mạnh tìm kiếm sự tán thưởng hay sự thống trị, mà là sức mạnh của một người không còn cần sự xác nhận để tiếp tục, một người có thể ngồi trong sự hỗn loạn của mình mà không yêu cầu thế giới giải cứu họ, một người chọn ý thức ngay cả khi sự thiếu hiểu biết sẽ dễ dàng hơn. Nietzsche nói, kẻ chiến đấu với quái vật nên cẩn thận kẻo bản thân cũng trở thành quái vật. Và nếu bạn nhìn lâu vào vực thẳm cũng nhìn lại bạn. Điều đó có ý nghĩa gì đối với bạn? Điều đó có nghĩa là bạn phải bước vào sự hỗn loạn của mình với ý định. Bạn không được để bóng tối khiến bạn quên mất mình là ai. Thế giới có thể không hoan nghênh lòng can đảm của bạn. Họ có thể không hiểu sự cô độc của bạn. Nhưng nếu bạn sống sót sau sự đi xuống, nếu bạn học cách bước đi trong ngọn lửa mà không đánh mất ngọn lửa bên trong của mình, thì điều xuất hiện sẽ là một người không thể lay chuyển. Đó là cách những ngôi sao nhảy múa được sinh ra. Không phải trong sự thoải mái, không phải trong sự tán thưởng, mà trong sự đổ vỡ, trong sự đau buồn, trong sự từ chối phản bội chính mình một lần nữa. Hỗn loạn sau đó không phải là kẻ thù của bạn, nó là người cố vấn, lò rèn sự tái sinh của bạn. Vì vậy, lần tới khi nó tìm thấy bạn, đừng chạy trốn, đừng vội vàng sửa chữa nó. Hãy ngồi với nó. Hãy hỏi nó đã đến để phá hủy điều gì, và quan trọng hơn, nó đã đến để tiết lộ điều gì. Bởi vì bị chôn vùi bên dưới mọi sự sụp đổ là một phiên bản của bạn đang chờ để trỗi dậy. Một trong những khoảnh khắc đau đớn nhất trên con đường dẫn đến sức mạnh nội tâm là nhận ra rằng sự thức tỉnh của bạn không kéo mọi người đến gần bạn hơn. Nó thường đẩy họ ra xa. Sự rõ ràng bạn có được, sự độc lập bạn phát triển và sự thật bạn bắt đầu nói không tạo ra sự kết nối theo cách bạn có thể đã hy vọng. Thay vào đó, chúng thường tạo ra sự khó chịu, sự phán xét và khoảng cách. Và điều đó gây tổn thương, không phải vì bạn muốn giống như mọi người khác, mà vì bạn vẫn khao khát được ai đó hiểu. Khi nhận thức của bạn mở rộng, bạn bắt đầu nhận thấy những điều mà những người khác dường như không thấy. Bạn đặt câu hỏi về những truyền thống mà không ai xung quanh bạn từng dám chạm vào. Bạn không còn tham gia vào các trò chơi xã hội mà từng cảm thấy cần thiết. Những lời nói dối, những cuộc trò chuyện trống rỗng, những thói quen nông cạn, chúng trở nên không thể chịu đựng được. Nhưng khi bạn ngừng tham gia vào màn trình diễn, một điều kỳ lạ xảy ra. Những người xung quanh bạn cảm thấy bị phơi bày. Không phải vì bạn buộc tội họ, mà vì sự từ chối tuân thủ của bạn khiến họ phải đối diện với những phần của bản thân mà họ đã lảng tránh. Tính chân thực của bạn trở nên đe dọa. Hành động tự mình suy nghĩ, bước ra khỏi những gì không còn phục vụ bạn, trở thành một sự nổi loạn không lời. Người khác cảm nhận được điều đó. Họ có thể không nói thành lời, nhưng họ phản ứng. Bạn sẽ nhận thấy nhiều sự im lặng hơn, ít lời mời hơn, những cái nhìn lúng túng, những lo lắng mơ hồ về việc bạn đã thay đổi nhiều như thế nào. Thông điệp, mặc dù tinh tế, rất rõ ràng, sự trưởng thành của bạn không còn được chào đón. Ở những nơi mà sự trì trệ là tiêu chuẩn, đây là lúc sự cô đơn trở nên nhiều hơn một cảm giác. Nó trở thành một môi trường, không phải loại mà bạn bị cô lập về mặt vật lý, mà là nơi bạn bắt đầu nhận ra rằng sự cộng hưởng cảm xúc là hiếm hoi. Những người bạn từng cảm thấy gần gũi giờ đây dường như xa cách, không phải vì bạn không quan tâm đến họ, mà vì sự kết nối không còn cảm thấy thật nữa. Nó được xây dựng dựa trên phiên bản của bạn đã giữ im lặng, đã gật đầu đồng ý, đã không dám hỏi nhiều hơn. Cái giá của sự thức tỉnh thường là sự mất mát về cảm giác thuộc về. Nhưng Nietzsche sẽ nhắc nhở chúng ta rằng sự mất mát này không phải là một bi kịch. Đó là một bước cần thiết để trở thành con người thật sự của bạn. Khi ông nói về việc tạo ra các giá trị của riêng bạn, về việc trở thành một tinh thần tự do, ông không hứa hẹn sự thoải mái. Ông đang đưa ra một thách thức. Ông biết rằng đứng một mình trong suy nghĩ, trong tinh thần, trong niềm tin là đi trên một con đường mà hầu hết sẽ không bao giờ chọn. Bởi vì điều đó có nghĩa là bỏ lại phía sau sự an toàn của sự đồng thuận. Điều đó có nghĩa là chấp nhận rằng bạn có thể không còn được yêu thích. Điều đó có nghĩa là hiểu rằng sự hòa nhập thường đòi hỏi sự thu mình lại, và đó là một cái giá mà không phải ai cũng sẵn lòng trả. Tuy nhiên, cái giá này là cánh cổng dẫn đến một điều gì đó vĩ đại hơn. Khi bạn ngừng phụ thuộc vào sự chấp thuận để xác nhận các lựa chọn của mình, bạn bước vào một sự tự do mà hầu hết mọi người không bao giờ trải nghiệm. Một sự tự do không tìm kiếm sự tán thưởng, một sự tự do không cầu xin sự bầu bạn. Đó không phải là về việc từ chối người khác,
vì kiêu hãnh, mà là về việc tôn vinh sự thật không còn cho phép bạn sống trong sự giả dối. Đây không phải là một giai đoạn dễ dàng. Đó là nỗi áp suất của sự cô độc, giai đoạn mà nhiều người quay trở lại làm loãng suy nghĩ của mình hoặc giả vờ là người mà họ đã từng chỉ để giữ hòa khí. Nhưng hòa bình được xây dựng trên sự phủ nhận là một ảo ảnh mong manh. Cuối cùng, linh hồn sẽ nổi loạn. Có một lý do tại sao rất nhiều người đi trên con đường sự thật ban đầu lại gặp phải sự kháng cự. Thế giới không biết cách chứa đựng những gì nó không hiểu. Và một người dám suy nghĩ sâu sắc, nói thật, sống mà không có mặt nạ là một tấm gương, tiết lộ sự tự mãn của người khác. Hầu hết thà phá vỡ tấm gương còn hơn là nhìn thấy những gì nó phản chiếu. Vậy bạn làm gì khi chính những người bạn yêu bắt đầu rời xa? Bạn không đuổi theo họ, bạn không im lặng để được chấp nhận lần nữa. Bạn đau buồn, bạn buông bỏ. Bạn cho phép nỗi đau làm công việc của nó, biết rằng nhiệm vụ của bạn không phải là giữ mình nhỏ bé vì sự thoải mái của người khác. Những gì bạn đang trở thành không thể vừa vặn trong những không gian bạn từng ở, và đó không phải là một thất bại, đó là một dấu hiệu của sự trưởng thành. Nietzsche tin rằng sức mạnh thực sự không đến từ việc được yêu thích mà từ việc giữ sự chân thực ngay cả khi điều đó khiến bạn phải trả giá bằng mọi thứ. Khi bạn không còn sợ bị hiểu lầm, bạn trở nên mạnh mẽ, không phải vì bạn thống trị người khác mà vì không ai có thể thao túng một người đã làm hòa với việc đứng một mình. Và vâng, sẽ có những đêm bạn sẽ nghi ngờ mọi thứ, sẽ có những khoảnh khắc bạn nhớ sự dễ dàng của cuộc sống cũ. Khi bạn cảm thấy đau đớn vì quá nhiều đối với một số người và không đủ đối với những người khác. Nhưng trong những khoảnh khắc đó, nhớ rằng bạn không ở đây để dễ dàng được hiểu, bạn ở đây để là thật. Và sự thật trong một thế giới được xây dựng trên vẻ bề ngoài luôn gặp phải sự kháng cự trước tiên. Cuối cùng, tuy nhiên, một điều gì đó thay đổi. Sự cô đơn nhường chỗ cho sự rõ ràng. Sự im lặng biến thành âm nhạc nội tâm và thay vì tìm kiếm sự chấp nhận, bạn bắt đầu cung cấp sự hiện diện. Bạn không cần phải thuộc về, bạn đã thuộc về chính mình. Đó là sự khởi đầu của quyền lực không thể lay chuyển. Đến một thời điểm trong đời, sự đau khổ trở nên không thể tránh khỏi. Dù nó đến qua sự mất mát, sự phản bội, thất bại hay sự sụp đổ của ý nghĩa, nỗi đau vẫn tìm đường vào mọi câu chuyện của con người. Hầu hết mọi người chạy trốn khỏi nó. Họ cố gắng làm tê liệt, tránh né, dán nhãn nó là điều không may hoặc bất hạnh. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu nỗi đau chưa bao giờ có ý định là một kẻ thù? Điều gì sẽ xảy ra nếu nó là một người thầy, một ngọn lửa có ý định không phải để hủy diệt bạn, mà để tiết lộ bạn thực sự được làm bằng gì? Friedrich Nietzsche không coi sự đau khổ là một lời nguyền. Ông coi nó là nguyên liệu thô cho sự chuyển hóa. Đối với ông, đó không phải là thứ cần phải loại bỏ, mà là thứ cần phải đối diện, hiểu, chịu đựng và cuối cùng là siêu việt. Một trong những câu nói nổi tiếng nhất của ông vang vọng niềm tin này: những gì không giết được tôi sẽ làm tôi mạnh mẽ hơn. Đó không chỉ là một câu trích dẫn cho các áp phích động lực, đó là một quan sát trung thực tàn bạo về tình trạng con người. Sống sót là chưa đủ. Chúng ta được định sẵn để tiến hóa thông qua nghịch cảnh. Trong một nền văn hóa tôn vinh kết quả tức thì và sự tiến bộ không đau đớn, ý tưởng này nghe có vẻ gần như xúc phạm. Hầu hết mọi người muốn sự chữa lành mà không khó chịu, sự trưởng thành mà không hy sinh, sự khôn ngoan mà không có vết thương. Nhưng Nietzsche sẽ lập luận rằng không có điều gì có giá trị thực sự lại không phải trả giá. Tâm trí chưa bao giờ bị phá vỡ không thể hiểu được sức mạnh của chính nó. Trái tim chưa bao giờ bị tan vỡ không thể học được điều nó thực sự trân trọng. Linh hồn chưa bao giờ được thử thách vẫn ngủ quên. Và đây là nơi nhiều người nhầm lẫn sự thoải mái với sự bình yên. Sự thoải mái là bên ngoài. Nó đến từ việc mọi thứ diễn ra theo ý bạn, từ việc được yêu thích, từ những thói quen dễ đoán. Nhưng bình yên, loại mà Nietzsche ám chỉ, là bên trong. Đó là sự tĩnh lặng xuất hiện sau cơn bão, chứ không phải trong sự vắng mặt của nó. Nó được rèn giũa trong những đêm nghi ngờ, trong sự im lặng của sự từ chối, trong những khoảnh khắc khi bạn tự hỏi liệu mọi thứ đang sụp đổ hay cuối cùng đang vào đúng vị trí. Nỗi đau loại bỏ ảo ảnh. Nó loại bỏ những lớp bạn từng nghĩ định nghĩa bạn, danh hiệu, vai trò, kỳ vọng. Tất cả chúng đều có thể biến mất trong chốc lát. Và khi chúng biến mất, điều còn lại là một điều gì đó thực, một điều gì đó thiêng liêng. Đó là nơi công việc bắt đầu. Nietzsche tin rằng bản thể không được khám phá, nó được tạo ra, và sự sáng tạo hiếm khi nhẹ nhàng, nó đòi hỏi sự phá hủy. Nó kêu gọi sự phá vỡ cái cũ, sự đốt cháy cái quen thuộc và một bước nhảy dũng cảm vào điều chưa biết. Đó là lý do tại sao ông nói về Uberman, siêu nhân, không phải là một siêu anh hùng hay một sinh vật ưu việt, mà là một người tự rèn luyện các giá trị của riêng mình.
Người trỗi dậy từ đống tro tàn của những niềm tin được thừa hưởng và xây dựng một cuộc sống phù hợp với sự thật chứ không phải truyền thống. Nhưng để trở thành loại người này, bạn phải sẵn lòng đau khổ một cách có ý thức. Có sự khác biệt giữa nỗi đau làm bạn suy sụp và nỗi đau xây dựng bạn. Nỗi đau thứ nhất đến khi bạn chống cự, khi bạn phủ nhận thực tế của mình, khi bạn bám víu vào những gì đã mất, khi bạn đóng vai nạn nhân của hoàn cảnh. Nỗi đau thứ hai đến khi bạn chấp nhận nỗi đau, đối diện trực tiếp với nó và hỏi điều này đến để dạy tôi điều gì. Đó là khi nỗi đau trở thành sức mạnh. Điều này không có nghĩa là bạn trở nên tê liệt, hoàn toàn ngược lại. Điều đó có nghĩa là bạn cảm nhận mọi thứ, nhưng bạn từ chối bị nó chi phối. Bạn học cách bước đi qua nỗi buồn của mình mà không đánh mất trung tâm của mình. Bạn học cách ở lại với nỗi đau buồn của mình cho đến khi nó chuyển hóa thành sự rõ ràng. Bạn hiểu rằng những vết thương của bạn không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối mà là chiều sâu. Triết lý của Nietzsche không phải là về việc giả vờ mạnh mẽ. Đó là về việc trở nên mạnh mẽ từ bên trong. Một sức mạnh không thể giả mạo, một sức mạnh không hét lên. Nó chịu đựng. Nó không dựa vào sự tán thưởng hay sự chú ý. Nó được xây dựng một cách riêng tư, thông qua những lựa chọn mà không ai thấy, thông qua những trận chiến mà không ai hiểu. Bạn có thể đã nhận thấy điều này rồi. Những khoảnh khắc mạnh mẽ nhất trong cuộc đời bạn không đến khi mọi thứ đang diễn ra tốt đẹp. Chúng đến khi bạn không còn gì để mất. Khi bạn chạm đáy, khi bạn suy sụp, khi bạn nhận ra rằng không có ai đến để cứu bạn và bằng cách nào đó, đó lại là sự cứu rỗi của bạn. Bởi vì trong khoảnh khắc đó, bạn ngừng chờ đợi, bạn ngừng cầu xin, bạn bắt đầu xây dựng. Đó là con đường Nietzsche, không phải sự tôn vinh sự đau khổ mà là sự chuyển hóa nó. Khả năng lấy những gì gây tổn thương và biến nó thành nhiên liệu, đứng trong ngọn lửa và bước ra được rèn luyện, chảy máu với mục đích, khóc với nhận thức, gục ngã với phẩm giá. Bởi vì những người có thể làm điều này, những người có thể đau khổ và vẫn chọn sáng, tạo là những người trở nên không thể phá vỡ. Cuối cùng, Nietzsche không đưa ra chuyện cổ tích, ông không hứa rằng nỗi đau sẽ biến mất. Nhưng ông đưa ra một điều gì đó còn thực hơn nhiều, sự đảm bảo rằng nếu bạn bước qua sự đau khổ của mình bằng lòng can đảm và sự hiện diện, bạn sẽ không bị nó hủy hoại, bạn sẽ được tái sinh thông qua nó. Có lẽ thế giới chưa bao giờ thực sự chống lại bạn. Có lẽ nó đơn giản là không thể chịu đựng được âm thanh của một người dám tự mình suy nghĩ, nói ra sự thật khó nghe và bước ra khỏi những gì không còn cảm thấy đúng đắn. Có lẽ giọng nói của bạn không quá lớn, chỉ là sự im lặng của họ phụ thuộc vào sự im lặng của bạn. Và một khi bạn ngừng giả vờ, một khi bạn ngừng thu mình lại, bạn trở thành một mối đe dọa. Không phải vì bạn tìm kiếm xung đột, mà vì bạn phơi bày những gì người khác vẫn đang trốn tránh. Đó không phải là nổi loạn, đó là tự do, và tự do trong một thế giới đang ngủ là tiếng ồn lớn nhất trong tất cả.